Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và Mia. Thì lần đầu tiên mình muốn thực sự cảm ơn rất là nhiều các bạn vì đã ủng hộ mình và kênh của mình đã chính thức được 1.000 sub. Thật ra cũng là vài ngày trước được 1.000 sub rồi, nhưng mà hôm nay mình mới có thời gian để làm cái video này. Thì mình là một du học sinh Trung Quốc và học tập và sinh sống tại Trung Quốc, và cũng như là từng làm các công ty Trung, sẽ trả lời các mặc định nhận định về Trung Quốc cũng như là du học Trung Quốc. Thì đây tất nhiên chỉ là một cái ý kiến cá nhân của mình thôi, nhưng mà các bạn nào mà muốn sang du học Trung Quốc hoặc là sang du lịch hoặc là sang làm việc thì có thể tham khảo nha. Câu hỏi đầu tiên là các bạn Trung Quốc kỳ thị du học sinh Việt Nam. Thì cái này rồi xong mấy câu đầu tiên mà drama mà khó khăn quá ta. Thì đối với mình nha, thì mình cũng không hẳn là du học sinh Việt Nam đúng không, nhưng mà mình quen biết rất là nhiều bạn Việt Nam, mình cũng chơi chung với họ, thì bản thân mình chưa từng thấy hoặc là gặp một cái tình trạng nào mà các bạn du học sinh Trung Quốc kỳ thị du học sinh Việt Nam. Nếu mà các bạn nào đã từng gặp cái trường hợp như vậy là bị kỳ thị thì các bạn comment bên dưới để mình coi thử. Vì bản thân mình thì mình chưa từng thấy, hoặc là cũng chưa có nghe các bạn Việt Nam kể lại cho mình nghe là có cái tình trạng như vậy. Cái quan điểm của mình về vấn đề này thì chắc là không có, vì mình cũng chưa từng thấy, chưa từng gặp. Câu thứ hai là du học Trung Quốc rất là dễ. Thì cái này cũng có phần đúng, cũng khá là đúng. Nếu mà các bạn so về các đất nước như là du học Mỹ, du học ở châu Âu á, thì du học Trung Quốc có thể nói là phần nào đơn giản hơn chút xíu so với du học bên các nước phương Tây, nhưng mà đó là xét về phương diện tự túc. Còn về học bổng thì mình cảm thấy là có vài cái gọi là điều kiện cần phải đáp ứng được. Những cái điều kiện đơn giản nhất như là điểm trong lớp cần phải cao chút xíu, xong rồi tiếng Trung phải tốt chút xíu, xong rồi có 2 lá thư từ thầy cô. Thì đó là những cái yêu cầu cơ bản cần có để apply được cái học bổng Trung Quốc, nhưng mà cũng chưa chắc được, là cũng hên xui nha, nhưng mà thì đó là những cái điều kiện. Còn nếu mà các bạn muốn chắc ăn thì các bạn có thể nâng cao hơn, như là có những cái kỹ năng, những cái đặc trưng nhất định của bản thân, có những cái mà đặc điểm của bản thân mà người khác không có, thì mấy bạn thì cái phần trăm các bạn nhận được học bổng thì cao hơn. Nhưng mà nếu mà các bạn nói là đi du học Trung Quốc dễ nha, thì nói chung là cũng có phần nào đó đúng, vì văn hóa cũng khá là giống nhau đúng không, khoảng cách địa lý cũng khá là gần. Từ Việt Nam sang Trung Quốc mình bay qua cái một rất là thoải mái. Nhưng mà các bạn nào mà muốn nhận được học bổng gọi là như là học bổng toàn phần, học bổng bán phần chẳng hạn, thì cũng cần một cái sự nỗ lực nhất định. Cái thứ ba là Trung Quốc không phát triển, khá là cổ kính. Thì cái này mình cảm thấy là cũng có phần đúng và phần không đúng. Thì mình nghĩ là cũng tùy vùng. Có những cái vùng như là khu vực như là Thượng Hải, như là Bắc Kinh, như là Quảng Châu, Thâm Quyến, thì những cái nơi đó mình cảm thấy rất là phát triển. Thì những cái nơi đó có rất là nhiều tòa nhà cao tầng, cơ sở hạ tầng của họ cũng rất là tốt, và những cái đường xá rất là ok đó, rất là phát triển đó. Thì tất cả tiện nghi đều có thể gọi là đầy đủ hết. Nhưng mà cũng có những cái khu vực gọi là kém phát triển hơn, như là Quảng Tây, như là Vân Nam, như là các tỉnh xa hơn, thì chính phủ có thể là không quá đầu tư vào những cái khu vực đó, thì đúng là không quá phát triển thật. Cũng phải coi mình ở khu nào. Còn khá là cổ kính thì cũng đúng. Ở Trung Quốc nó hay như thế này, nếu một cái thành phố, giả sử thậm chí Thượng Hải chẳng hạn, thì nó sẽ có một cái khu vực cổ kính để lưu giữ lại những cái văn hóa, những cái thiết kế hồi xưa của Trung Quốc, và những cái nơi mà họ đổ tiền vào để xây dựng những cái tòa nhà cao tầng, những cái tòa nhà chọc trời, để cho và là theo cái thời đại bây giờ. Thì nó sẽ có hai cái vùng rõ rệt luôn. Tức là một cái vùng mà mình tới là mình sẽ thấy toàn những cái cảnh thiên nhiên, những cái cảnh mà như là trong những cái phim kiếm hiệp, những cái cổ trang á, phim cổ trang á. Còn một cái bên là thực sự là nó bùng hơn, nó phát triển hơn, nó rất là phồn vinh hơn. Tiếp theo là Trung Quốc nhậu. Tiếp theo là Trung Quốc nhậu không thua gì Việt Nam. Thì mình cảm thấy cái này là không chính xác nha các bạn. Mình cảm thấy là Trung Quốc nhậu thực sự không bằng Việt Nam các bạn. Việt Nam nhậu là Việt Nam có thể là nhiều khi là 7 ngày nhậu hết 5 ngày 5-6 ngày. Ở Trung Quốc có thể là một tuần nhậu 1-2 buổi gì đó. Nhưng mà nói chung là mình cảm, với lại ở Việt Nam nhậu thì mồi rất là ít. Ý là bia thôi, ăn rất là ít. Còn ở Trung Quốc thì ăn nhiều hơn nhậu. Đại đa số nha, thì người Việt Nam nhậu rất là tốt. Còn bên Trung Quốc thì uống 2-3 lon là xong. Bên đây thì uống bia như là xã giao thôi, còn bên Việt Nam là chinh chiến, có thể nói là vậy. Thì tiếp theo là Trung Quốc toàn trai xinh gái đẹp như trên top TikTok đó. Thì cũng không hẳn là vậy. Tất nhiên là ở đâu cũng có người đẹp, nhưng mà nếu mà nói là toàn là giống trên TikTok thì thấy là cũng không có đúng lắm. Thì họ đa số người ở đây con trai cũng vậy, con gái cũng vậy, thì khi họ đi những cái nơi mà ăn uống xa hoa thì họ sẽ make up. Thì ở đây cũng có 2 kiểu make up.
Một á, là make up rất là đậm luôn, gọi là make up mà không thấy mặt luôn. Hai là make up sương sương, ý là tô son thôi, ý là make up sương sương. Thì cũng có hai kiểu, nhưng mà không phải ai cũng đẹp như trên TikTok đâu bạn, thì cũng tùy bạn thôi. Và thực sự thì trên TikTok thì đa số một phần nữa là do app cũng phải gánh, cũng khá là nặng á. Nhưng mà nói chung là không phải ai cũng đẹp, nhưng mà đúng là có người đẹp, người bình thường, nhưng mà nói chung là cũng gần giống như Việt Nam mình, tức là có người này người kia. Nhưng mà nếu mà nói là tất cả đều đẹp thì không mà. Và tiếp theo là da con gái, và da con gái Trung rất đẹp, rất hay skin care. Thì mình nghĩ là sao toàn là về con gái ta. Cái này mình nghĩ là cũng có một phần đúng. Thì như các bạn biết á, thì đồ ăn của Trung Quốc rất là giàu mỡ. Con gái mình nghĩ là chắc là sẽ có skin care khá là nhiều đó, vì ở đây đồ ăn nào cũng giàu mỡ, món trưng món hấp gì cũng có dầu. Thì nên là nếu mà không skin care, không có kỹ thì chắc là cũng dễ nổi mụn luôn. Thì nên là các bạn cũng hay skin care, các bạn cũng chăm sóc da cẩn thận. Và ở đây cũng có rất là nhiều hãng chăm sóc da khá là tốt, nên là mình nghĩ là cũng bình thường thôi. Con trai thì ở đây cũng có các bạn rất là chăm chỉ skin care, nhưng mà cũng thiểu số hơn. Như là các bạn học của mình ở người Trung thì họ cũng có đứa không chải tóc luôn, xách thẳng ba lô đi học luôn, cũng đâu có gì đâu. Thì nói chung là cũng tùy bạn. Con trai Trung Quốc rất ốm và cao. Phần này thì cũng tùy nữa bạn, thì cũng có những cái bạn thấp, những bạn cao, những bạn thấp, nhưng mà theo mình quan sát được thì là các bạn ở phía Bắc á, thì sẽ cao hơn, da trắng hơn. Các bạn nam và lẫn nữ nha, ở phần phía Bắc á, là lạnh hơn, không khí lạnh hơn thì các bạn trắng hơn, các bạn cao hơn. Nhưng mà còn ở phía Nam thì sẽ có là phần thấp hơn chút xíu. Nhưng mà nói chung là bạn nam thì ở bên đây là cũng trung bình là 1m7, mình nghĩ là vậy. Và nhận định tiếp theo là du học Trung Quốc nội dung rất là khó, các môn rất là khó, dễ rớt môn. Ở đây đúng là nó sẽ khó đây là tại sao, là vì tất cả những cái chữ đều là chữ tiếng Trung. Có lẽ là các bạn không quá thành thạo tiếng Trung, khi đọc vào thì mù luôn. Thì thậm chí là tiếng Việt của mày khi học đại học ở bên Việt Nam, các chữ nhìn vô nhiều khi mình cũng không hiểu. Có thể là mình hiểu từng chữ, nhưng mà khi ghép vào thành một câu thì mình chẳng hiểu gì hết. Nên là thực sự là nếu mà nói là khó hơn thì khó hơn về mặt ngôn ngữ thôi. Còn thực sự là nội dung thì mình cũng cảm thấy là xem cũng khá là giống bên Việt Nam. Còn những cái bạn nào nói là toán khó hơn á, thì thực sự mình thấy là cũng như toán bên Việt Nam thôi. Nói chung là nếu mà các bạn thi không được ở bên Trung Quốc á, thì Việt Nam cũng thi không được thôi. Thì nói chung cũng khó như nhau thôi. Còn về rớt môn á, thì mình cảm thấy là cũng không dễ rớt môn lắm đâu mấy bạn. Thì đối với một cái thân phận là du học sinh á, thì thầy cô cũng không có quá gắt về việc mà cho các bạn điểm kém. Nếu mà các bạn chỉ cần cố gắng thôi, nhưng mà cố gắng nỗ lực, có viết ra cái ý nghĩ của mình thôi, thì mình nghĩ là cũng chắc khó rớt môn lắm bạn. Vì bản thân mình thì mình cũng chưa bao giờ rớt môn, nên là mình cũng không có biết là nó có dễ rớt hay không. Nhưng mà theo mình nha, thấy là không dễ rớt môn. Các bạn có học những cái bài cơ bản thôi là các bạn có thể là 60-70 điểm qua môn rồi các bạn. Còn nếu mà rớt môn thì các bạn kiếm chuyện với giáo viên quá, xong giáo viên đánh rớt rồi. Nhưng mà nói chung là mình chưa từng gặp, và các thầy cô bên đây thật ra mình thấy là rất là thân thiện mà. Nếu mà các bạn mà có gọi là muốn học hỏi, muốn có ý chí học thì thực sự là các thầy cô bên đây rất là support các bạn luôn. Thực sự là hỏi gì là trả lời đó, có khi là nói chuyện với các bạn tới tối luôn để giải thích giảm cái bài nào đó mà mình chưa có hiểu lắm thì thầy cô chắc chắn là sẽ hỗ trợ mình tới khi mình hiểu. Thì cuối cùng là môi trường học tập và làm việc ở Trung Quốc rất áp lực. Thì mình cảm thấy cái này là đúng các bạn. Thứ nhất là vì dân số đây rất là đông, xong rồi họ ai cũng rất là chuyện, có nghĩa là rất là nỗ lực, họ học rất là căng, họ học thâu đêm suốt sáng luôn. Các bạn có thể thấy đó, là khi mình vào thư viện nha, mình phải nhiều khi mình phải xếp hàng vào thư viện, có khi mình phải chờ chỗ mình mới có chỗ ngồi để học. Thì thực sự họ học rất là điên luôn, mình có thể nói là học rất là điên luôn á. Nói chung là cũng là một cái thứ tốt, nên là ai cũng học như vậy thì tất nhiên là áp lực cũng ghê, đúng không? Nên là nhiều khi là khi làm việc cái tính cạnh tranh rất là cao, vì ai cũng cầu toàn, ai cũng muốn là nhất, nên là khó kiếm việc làm. Nhưng mà mình nghĩ là tất nhiên là ở Việt Nam cũng vậy, thì ở đâu cũng vậy các bạn. Khi có nhiều người giỏi thì tất nhiên là làm việc và học tập rất là cạnh tranh. Thực ra ở Việt Nam như những cái trường như là Bách Khoa, những cái trường như là trường Y thì tính cạnh tranh cũng vẫn rất là cao thôi, rất là chuyện đương nhiên thôi các bạn. Nên là cũng không phải là riêng gì Trung Quốc cạnh tranh, mà ở Việt Nam cũng cạnh tranh như bình thường các bạn, cũng khốc liệt như bình thường. Và đó chính là câu trả lời của mình về các nhận định và các mặc định về Trung Quốc. Các bạn nghĩ sao? Các bạn comment bên dưới để mình biết nha. Và hẹn các bạn ở video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.